Xin chào, chào mừng quay trở lại với Lam Phim. Bây giờ chúng ta đã có Marse. Đó là tôi thừa nhận rằng mọi người đã từng là mẹ của tôi. Sau đó, Jin Chen, tôi nghĩ về tất cả những điều tốt đẹp mà họ đã làm cho tôi khi họ là mẹ của tôi. Ngay cả chú kiến bò ngang qua sàn phòng tắm Jin Seo. Chúng ta chỉ phải báo đáp bà nhiều hơn những gì bà đã trao cho các bạn. Hãy trao cho bà Phật quả để đổi lấy việc nuôi dưỡng các bạn. Bây giờ, chúng ta đã tới bước thứ tư mà được gọi là Yeon Champa. Yeon Champa. Các bạn tất cả đều biết Champa. Nó giống như là Mai Chi, tên cháu trai của tôi, nhưng Yeon có nghĩa là tốt đẹp. Họ trông thật tốt đẹp đối với các bạn. Mọi người trông thật tốt đẹp đối với các bạn và các bạn cảm thấy yêu thương họ. Vậy, chúng ta sẽ đề cập đến phần thứ tư bây giờ. Đó là dòng tiếp theo. Hãy đọc đoạn tiếp theo nhé. Các bạn đạt được cấp độ thứ tư khi các bạn nhìn vào mọi người và các bạn cảm thấy họ trông cực kỳ tốt đẹp đối với các bạn, giống như các bạn chỉ ở xung quanh những người bình thường và các bạn chỉ đang làm những điều bình thường với họ. Sau đó, các bạn chỉ cần nhìn vào họ và các bạn giống như trời đất, họ rất tốt đẹp. Các bạn biết đấy, không nhất thiết là về mặt thể chất, đúng chứ? Nhưng các bạn cảm nhận vẻ đẹp này trong những người xung quanh các bạn. Nó giống như khi các bạn đang làm việc cùng với nhau, với một nhóm người và các bạn làm một việc khó khăn nào đó cùng với nhau và các bạn hoàn thành công việc thì tất cả mọi người trông thật tốt đẹp đối với các bạn. Nampachapa có nghĩa là đó là cách mà nó trông như thế nào đối với các bạn. Vì vậy, Geshe-Potopat là một trong những lạc ma phái Kadampa khoảng 1.000 năm trước ở Tây Tạng. Một người phụ nữ lớn tuổi, Amakanmo có nghĩa là người phụ nữ lớn tuổi, đã đến gặp Ngài và bà ấy nói tình yêu thương tuyệt đẹp này là gì? Tình yêu đó có nghĩa là gì? Khi Ngài nhìn thấy mọi người xung quanh Ngài thật là tốt đẹp, đó là gì vậy? Ngài miêu tả điều đó như thế nào? Làm thế nào để Ngài có được điều đó? Ngài đã nói, đó là loại tình yêu mà bà dành cho con trai của mình. Con trai của bà ấy tên là Tuleku. Vì thế, nó giống như là John hoặc Baichi hoặc một cái tên nào đó. Ngài nói rằng tình yêu thương mà bà dành cho con trai của mình, Baichi, đó là tình yêu thương tuyệt đẹp. Mục tiêu là dành tình yêu thương đó cho tất cả mọi người. Bà thấy cậu ấy siêu tốt đẹp bởi vì cậu ấy là con trai của bà. Nhưng bây giờ, bà có thể dành điều đó cho tất cả mọi người. Khi bà nhìn thấy tất cả mọi người xung quanh mình rất tốt đẹp, họ làm cho bà thấy họ rất tốt đẹp. Đó là những gì chúng ta gọi là bước số 4 trong việc phát triển tầm nhìn của Bồ Tát. Bồ Đề Tâm được gọi là tình yêu thương tuyệt đẹp, nhìn thấy mọi người thật tốt đẹp. Chúng ta có bức ảnh của người mẹ cùng với đứa con của mình. Các bạn có thể tưởng tượng rằng cô ấy nhìn thấy con của mình rất đẹp. Cô ấy phải lòng đứa con của mình. Cô ấy nhìn thấy cậu bé rất đẹp. Được rồi, hãy quay trở lại văn bản. Bây giờ, ý tưởng rất thú vị. Ngài nói, nhân tiện các bạn không cần phải học bước số 4. Các bạn không cần phải học bước số 4. Khi đó các bạn giống như, cái gì? Con đang học nó ngay bây giờ. Ngài nói, không, các bạn không cần phải học nó. Thừa nhận rằng mọi người đã từng là mẹ của các bạn. Hãy nghĩ về sự tử tế mà họ đã cho các bạn thấy. Hãy nghĩ về việc báo đáp sự tử tế và sau đó, một cách tự động, chúng ta có thể thấy một bức ảnh ở đây. Các bạn có một chế độ lái tự động, phải không? Các bạn không phải lái xe, tâm trí của các bạn sẽ đi một cách trực tiếp để nhìn thấy bà thật tốt đẹp. Một khi các bạn quyết định rằng các bạn muốn đẩy bà, mẹ của các bạn vào sự giác ngộ, tất nhiên các bạn sẽ thấy bà thật tốt đẹp. Vậy nên, Ngài Pavanka Rinpoche nói rằng bước số 4 là dạng tự động. Nếu các bạn thực hiện 3 bước đầu tiên, thì bước thứ tư sẽ tự động xuất hiện. Các bạn không phải nghĩ về nó.
Yompathon có nghĩa là hãy giỏi về chúng. Nếu các bạn làm tốt được 3 bước đầu tiên, xem họ là mẹ của các bạn. Hãy nghĩ về những gì họ đã làm cho các bạn, muốn báo đáp họ. Rasunki Yunpa. Rasunki có nghĩa là nó sẽ xảy ra một cách tự động. Nhưng giai đoạn hiện tại của tất cả chúng sinh là gì? Điều gì đang xảy ra với tất cả mọi người trong vũ trụ này? Có nghĩa là quên nó đi. Họ không có hạnh phúc tối thượng trong trái tim của họ. Quên nó đi. Họ thậm chí không có niềm hạnh phúc bình thường trong trái tim của họ. Họ thậm chí không thể có được niềm hạnh phúc bình thường. Chúng ta phải báo đáp mẹ của mình bằng việc đưa bà đến hạnh phúc tối thượng. Nhưng ngay bây giờ, chúng ta thậm chí không thể trao cho bà niềm hạnh phúc thật sự, ngay cả vài phút khó khăn để làm cho người khác hạnh phúc. Không, Gesila, thỉnh thoảng mẹ con hạnh phúc mà, thỉnh thoảng con cũng hạnh phúc. Đó chỉ là đau khổ trong một bộ đồ khác. Không, con có một vài khoảnh khắc hạnh phúc trong cuộc sống của con mà. Nó chỉ là sự đau khổ phụ đường bên trên, nó chỉ là một dạng đau khổ khác. Hầu hết những điều các bạn nghĩ là hạnh phúc, thật sự chỉ là nỗi đau khổ với một chút đường bên trên. Các bạn có thể nói về việc Trung Quốc khiến cho tất cả mọi người trao cho họ hạnh phúc tối thượng, trao cho họ tất cả niềm hạnh phúc mà họ có thể muốn. Chimarum, vâng, điều đó thật tuyệt. Chimarum, nhân tiện, ở đây chúng ta đi vào kiểu triết học Tây Tạng. Điều đó là rất gần với tứ vô lượng, các bước ở trong tứ vô lượng. Đây là một công thức rất nổi tiếng, nguyện cho tất cả những người mẹ trong thế giới của con được hạnh phúc. Điều đó không tốt đẹp hay sao? Chimarum có nghĩa là điều đó không tốt đẹp hay sao? Điều đó không tuyệt vời hay sao? Yanpakechi, vâng, họ nên có hạnh phúc. Tôi sẽ làm điều đó, tôi sẽ chăm sóc nó, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Vì vậy, điều đó không tốt đẹp hay sao? Thay đổi thành, họ nên có nó. Thay đổi thành, tôi sẽ là một người đảm bảo họ nhận được điều đó. Vì vậy, 3 bước ở đây. Chimarun, này, thật tuyệt biết bao nếu tất cả những người mẹ của tôi đều đã được hạnh phúc. Yanpakushi, vâng, họ nên được vậy. Chúng ta hãy làm cho điều đó xảy ra. Tôi sẽ làm cho điều đó xảy ra. Vì vậy, đó là 3 bước. Chúng ta có thể thấy 3 bước ở đây trong bức ảnh. Đôi khi tôi phải mất một thời gian dài để tìm một bức ảnh. Đôi khi nó đến ngay lập tức. Và vâng, 3 bước. Vì vậy, hãy nói cho tôi 3 bước. Số 1, Shimarum. Điều đó không tốt đẹp hay sao nếu tất cả những người mẹ của tôi đều có thể được hạnh phúc? Tiếp đó, Kunchi. Vâng, điều đó nên xảy ra. Bước số 2, sau đó, bước số 3, tôi sẽ làm cho điều đó xảy ra. Tôi sẽ chịu trách nhiệm. Nhân tiện, trong tứ vô lượng có bước thứ 4 mà Ngài không đề cập ở đây. Điều đó có nghĩa là gì? Đúng rồi. Thưa Lạt Ma, thưa Thầy, Lạt Ma và Thiên Thần, Lamasa, xin hãy giúp con làm điều đó. Ngài không có nó ở đây. Vì vậy, nếu các bạn có kiểu thu hút này với mọi người, tình yêu thương dành cho mọi người, Gombani, điều gì sẽ xảy ra với các bạn nếu các bạn đạt đến một vị trí trong cuộc sống của các bạn khi các bạn đang nhìn vào những người khác và họ trông thật tốt đẹp đối với các bạn? Nghiệp đó là gì? Loại nghiệp đó là gì? Điều gì sẽ xảy ra đến với các bạn nếu các bạn có nghiệp này? Green Chandler có nghĩa là đó là Ratna, không phải Mala. Từ khác cho Mala là gì? Có một từ tiếng Phạn khác cho Mala, cho một vòng hoa.
Ratna. Các bạn tra cứu nó. Nó có hai tên. Một số người nói là Ratnamala. Một số người nói, tôi đã quên nó rồi. Có một câu chuyện nổi tiếng rằng các bạn nấu các món ăn ngon cho những người khác, đặc biệt là cho một nhóm chư tăng hay chư ni. Các bạn nấu ăn cho 300 vị mỗi ngày. 3 lần các bạn phục vụ họ bữa sáng, bữa trưa và bữa tối. Vậy nên, ý tưởng thì giống như là, tôi không biết nữa, các bạn mời Đức Đạt Lai Lạt Ma. Các bạn mời đấng thiêng liêng nào đó đến ngôi nhà của mình và các bạn mời các ngài dùng 300 món ăn nhà làm 3 lần một ngày. Nhưng ngay cả so với việc phục vụ cho các vị Lạt Ma cao quý này dùng bữa, chư ni cao quý, chư tăng cao quý, Jampayucham, có nghĩa là nếu các bạn chỉ cần có một khoảnh khắc trôi qua trong cuộc sống của các bạn, nơi mà các bạn kiểu như, ôi, những người này rất tốt đẹp. Nếu các bạn chỉ có suy nghĩ đó vừa mới lướt qua tâm trí của các bạn một lần như vậy, ôi, những người này rất tốt đẹp, nó mạnh mẽ hơn việc phục vụ hàng ngàn bữa ăn tới các vị Lạt Ma rất cao quý. Đó là nghiệp tốt hơn việc phục vụ tất cả những bữa ăn này tới những Lạt Ma cao quý. Chamipu có nghĩa là các bạn không thể so sánh nghiệp đó. Chamipu có nghĩa là nó không tạo ra 1%. Nghiệp của việc phục vụ, việc nấu nướng, các bạn gọi đó là gì? Bữa ăn nhà làm cho 1.000 Lạt Ma cao quý, hoặc chỉ có một ý nghĩ lướt qua, ôi, những người xung quanh tôi rất tốt đẹp, tôi muốn họ được hạnh phúc. Đó là nghiệp tốt hơn, nhiều nghiệp tốt hơn. Các bạn nắm được chưa? Thôi nào, Ratnamala, tôi sẽ nói với các bạn sau. Các bạn có thể tìm thấy nó. Cuốn sách của Ngài không được gọi là Ratnamala. Nó được gọi bằng cái tên khác. Không, hãy tiếp tục tìm. Tôi sẽ tra cứu nó sau. Đây là một bài thơ. Ngài sẽ trích dẫn một bài thơ. Đây là những gì sẽ xảy ra với các bạn. Nếu các bạn, đây là sức mạnh của nghiệp, của việc ngồi trên ghế và nhìn vào những người khác và cảm thấy như họ thật tốt đẹp. Họ giống như đứa con của chính tôi. Tôi muốn các bạn được hạnh phúc. Các bạn trông rất tốt đẹp đối với tôi. Từ so và từ mi sẽ là Jampa đối với các bạn. Điều đó có ý nghĩa gì? Các vị thần quyền năng, các vị thần thế gian và các vị thần Tantra và con người, họ sẽ thích các bạn. Khi các bạn gặp mọi người, họ sẽ thân thiện với các bạn và nói, xin chào, chào buổi sáng. Sáng nay tôi đã đi thử máu, kiểm tra định kỳ, người phụ nữ đã rất tử tế và cô ấy chỉ, ôi tôi chỉ muốn ngồi đó cả ngày, thức dậy lúc 4 giờ, 5 giờ và cô ấy đã rất tử tế. Đó là Champa. Mọi người sẽ Champa đối với các bạn. Họ cũng sẽ thực hiện các bước để chắc chắn rằng các bạn ổn. Họ sẽ bảo vệ các bạn, giống như Jinbe đã đến và đón tôi vào sáng sớm để đi tới đó. Sau đó, các bạn sẽ luôn luôn cảm thấy hạnh phúc. Sâu thẳm bên trong các bạn sẽ cảm thấy hạnh phúc. Điều này có được là từ một trong những khoảnh khắc của Vali, Ratnavali. Jipepa, các bạn sẽ cảm thấy hạnh phúc, và Deman có nghĩa là những điều tốt đẹp sẽ tiếp tục diễn ra với các bạn trong suốt cả ngày. Nhân tiện, nghiệp này là gì? Chỉ trong một vài giây, các bạn nghĩ về mọi người xung quanh các bạn thật là đẹp làm sao? Các bạn có thể ăn một số đồ ăn Mexico dở tệ ở Mỹ và nó sẽ không khiến các bạn bị bệnh. Có nghĩa là mọi người tấn công các bạn với một khẩu súng hoặc một con dao.
và các bạn sẽ không bị làm sao cả. Điều này là nhờ những khoảnh khắc đó, khi các bạn nghĩ mọi người thật tốt đẹp. Đây là nghiệp. Có 8 nghiệp. Ngài đang liệt kê ra 8 nghiệp. Không cần phải cố gắng quá cực nhọc. Tất cả những điều các bạn muốn xảy ra trong cuộc sống của các bạn sẽ xảy ra. Các bạn sẽ thành công trong tất cả các dự án của các bạn và mọi thứ mà không phải làm việc quá cực nhọc. Các bạn sẽ được sinh vào thế giới của một đấng thanh tịnh, mà đôi khi có nghĩa là một kiểu của một cõi trời tạm, và Phạm Thiên là ông chủ ở đó. Nhưng trên một cấp độ cao hơn, nó có nghĩa là một thiên đường Phật. Thậm chí, nếu các bạn không đạt được giác ngộ ngay lập tức, chỉ nhờ những khoảnh khắc đó của việc cảm nhận tình yêu thương dành cho mọi người, 8 điều tuyệt vời này sẽ xảy ra với các bạn. Vì vậy, 8 lợi ích này của nghiệp đó, của việc chỉ nhìn thấy những người khác thật tốt đẹp một lần trong một lúc sẽ đến với các bạn. Vì vậy, đó là một cách dễ dàng để có được rất nhiều kết quả tốt đẹp là chỉ cần... Thông thường, ý tôi là, tôi không biết các bạn thì sao. Ý tôi là, nếu các bạn không có một tâm trạng tốt, các bạn đang nhìn mọi người và đang lái xe của các bạn, và có Michael đang lái chiếc xe của ông ấy, và ông ấy giống như đang bực bội với mọi người. Chúng ta đang nói về việc nắm bắt tâm trí của các bạn khi nó đang bị bực bội với mọi người, và sau đó chụp nó lại và nói, thôi mà, mọi người mới tốt đẹp làm sao? Mọi người thật tốt đẹp. Các bạn có muốn tự mình sống trong phòng để đồ không? Nó sẽ không làm các bạn hạnh phúc. Mọi người đều thật tốt đẹp. Hãy đi chơi với mọi người. Bây giờ, có một bài thơ rất tuyệt vời của Ngài Aya Nagarjuna, Ngài Long Thọ, mà tôi muốn thêm vào ở đây. Vì vậy, tôi đang lòng một bài thơ mới vào văn bản. Đây luôn là một trong những bài thơ yêu thích nhất của tôi. Nếu tôi không nhầm, nó cũng là Ranavali, Vòng Bảo Châu. Tôi nghĩ, dù sao, nó đây rồi. Tôi dạy nó cho mọi người trong DCI nhiều lần. Tôi muốn chiếu nó cho các bạn, bởi vì nó nói về sức mạnh của nghiệp, về việc chỉ cần nghĩ rằng những người xung quanh bạn thật tốt đẹp. Chỉ trong vài phút nghĩ rằng những người xung quanh thật tốt đẹp. Vì vậy, chúng ta hãy đi qua bài thơ này. Các bạn có muốn xem bài thơ này không? Thôi nào, các bạn có bài thơ về Ngài Nagarjuna chưa? Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Tôi đã không thêm vào phần phát âm, tôi đã không thêm phần phát âm kỹ thuật, nhưng tôi sẽ thực hiện với các bạn ở đây. Hãy nói theo tôi, các bạn sẵn sàng chưa? Danan, Boga, Sukham, Shila, Santa, Kanti, Shama, Duty, Jara, Chanti, Butter, Mutik, Kirpa, Sarvata, Sadani. Được rồi, tốt lắm. Hãy đi qua nó. Đây là những mối tương quan nghiệp đã được trình bày bởi Ngài Nagarjuna. Cực kỳ hay, cực kỳ đầy đủ trong một câu thơ duy nhất. Mọi người nói với tôi, con muốn học một ít tiếng Tây Tạng, con muốn học một ít tiếng Phạn. Vậy thì hãy học bài thơ này. Đây là một bài thơ tuyệt vời để học. Nó rất mạnh mẽ khi có những câu thơ trong tâm trí của các bạn. Nó giống như có Ngài Nagarjuna nói chuyện với các bạn suốt cả ngày dài. Nó rất hay. Vì vậy, hãy ghi nhớ nó. Đây là những mối tương quan nghiệp theo Ngài Aya Nagarjuna. Dana Boga. Dana có nghĩa là gì? Các bạn biết không? Đúng rồi, cho đi. Và sau đó chữ AT dài trong tiếng Phạn là gì? Khi ở cuối của một từ, chữ AT dài, đúng rồi, từ việc thực hiện Danan các bạn sẽ có được điều này. Vậy nên Ngài tiếp tục lặp lại điều này, AT mà là một chữ A.
Một danh từ kết thúc với chữ A có nghĩa là từ, Danan có nghĩa là từ, và chữ T đổi thành chữ D trước một chữ B, chỉ vậy thôi. Vì vậy, Danan, các bạn nhận được gì từ việc tặng đồ cho mọi người? Boga, boga nghĩa là gì? Sự tận hưởng. Đúng rồi, rất nhiều thứ, giống như báo thân, Sambhogakaya, phải không? Các bạn có được tiền, các bạn sẽ có được sự thịnh vượng. Cuộc sống của các bạn sẽ được đầy đủ tiền, nhà cửa, xe cộ, mọi thứ. Những thứ thật tốt đẹp, những điều tử tế, những điều tốt đẹp. Các bạn có thể có nhiều tiền hơn để giúp đỡ Thư viện Di sản châu Á chẳng hạn. Chỉ cần gọi câu lạc bộ ON. Nhưng các bạn có được số tiền đó để tặng cho những tổ chức từ thiện tốt bởi Danan. Bây giờ, bởi vì là thơ, Ngài đã phải nói câu tiếp theo ngược lại. Sila từ Sila. Đúng rồi, lối sống đạo đức. Theo nghĩa đen, Sila có nghĩa là, các bạn có biết không, có nghĩa là gì nào? Mát mẻ và tươi mới, Sila. Vì vậy, Sila từ việc tử tế với những người khác, các bạn có được Sukham. Các bạn chỉ luôn cảm thấy hạnh phúc. Nhân tiền đây, ngay bây giờ, các bạn có thể thấy rằng Ngài sẽ đi qua 6 sự hoàn hảo, Ba La Mật. Điều tiếp theo, chúng ta mong đợi là gì? Đúng rồi, đừng bực bội. Sancha có nghĩa là kiên nhẫn. Shanti có nghĩa là kiên nhẫn. Chữ KSS này trong tiếng Phạn thường đổi thành chữ QUI trong tiếng Anh. Vậy nên, quiet, sự tĩnh lặng, giống như quiet, sự tĩnh lặng, từ sự bình an. Các bạn có Kanti. Kanti có nghĩa là bằng vàng. Đó là Kanti. Nó có nghĩa là nước da bằng vàng, mà có nghĩa là vẻ đẹp, hoặc là đẹp trai hay xinh đẹp. Vì vậy, hoặc là Pachi hay Pao, các bạn có thể có được từ việc trở nên kiên nhẫn trong kiếp quá khứ của các bạn. Kiếp tiếp theo, chúng ta vẫn chưa biết được. Điều đó có nghĩa là nếu các bạn không tức giận với mọi người, thì khuôn mặt của các bạn sẽ ngày càng trở nên xinh đẹp hơn. Ngài nói bằng vàng. Samajuti. Sama có nghĩa là giống như Samanegra. Nó có nghĩa là công việc nặng nhọc. Nó cũng mang hàm ý là vui vẻ. Nếu các bạn vui vẻ, Ngài Santideva Tịch Thiên định nghĩa sự hoàn hảo thứ tư là vui vẻ. Khi các bạn đang làm những điều tốt cho mọi người, vì vậy, chỉ cần vui vẻ làm những điều tốt, không làm những điều xấu. Đó gọi là Sanma. Sanma duty. Duty là một từ rất thú vị. Nó là từ tiếng Ấn Độ hiện đại để chỉ về điện. Nó có nghĩa là các bạn sẽ có một tính cách như điện. Nó có nghĩa là các bạn sẽ trở thành một nhà lãnh đạo. Mọi người sẽ bị các bạn thu hút. Các bạn sẽ có một tính cách mạnh mẽ, cuốn hút. Các bạn gọi đó là gì? Các bạn sẽ trở nên có sức lôi cuốn đặc biệt. Có sức lôi cuốn đặc biệt, chính xác. Điều đó được gọi là duty. Các bạn sẽ có một sự hiện diện của điện. Nó cũng là từ chỉ sự thắp sáng trong tiếng Phạn cổ. Dana có nghĩa là nó từ chữ dhyana, từ sự thiền định, shanti. Chữ sa chuyển thành chữ cha sau chữ si. Vì vậy, shanti này là shanti, có nghĩa là bình an. Các bạn sẽ luôn luôn được bình an. Ngài đang đi qua 6 sự hoàn hảo và Ngài đang nói về những sự tương quan nghiệp trong một câu thơ hay duy nhất. Nó rất tốt để ghi nhớ. Nếu các bạn muốn biết một chút tiếng Phạn, nếu các bạn muốn gây ấn tượng với những người khác trong những buổi tiệc cocktail ở hồ Chapala, xung quanh đó và những nhà hàng đó, thì hãy học một bài thơ tiếng Phạn. Matter có nghĩa là Mati. Đúng rồi, tâm trí với ý nghĩa là các bạn hiểu câu chuyện hai người chồng trong nhà bếp. Điều đó được gọi là Mati. Cách nói tắt là Mater, từ Mates, từ sự hiểu biết, Muti.
Các bạn có được tự do. Đúng vậy, các bạn có được sự tự do. Sự tự do đến từ sự hiểu biết về người chồng của các bạn ở trong nhà bếp khi anh ấy la mắng các bạn. Bây giờ, Gisela, tại sao thầy đặt bài thơ này ở đây? Chúng ta đang không nói về nó. Ý tôi là, điều đó rất ngọt ngào, nhưng chúng ta đang không nói về điều đó. Vâng, nhưng chúng ta đang nói về câu thơ kế tiếp, đó là Kirpa Savatha Sadani. Kirpa có nghĩa là tình yêu thương. Kirpa có nghĩa là tình yêu thương. Sava có nghĩa là tất cả. Có nghĩa là như Siddhartha những mục tiêu. Sadhani các bạn sẽ đạt được. Từ sa này có nghĩa là đạt được. Các bạn sẽ đạt được tất cả các mục tiêu của mình. Đó là những gì Ngài đang nói và điều đó rất phi thường. Tôi nghĩ rất nhiều người bạn đạo Cơ Đốc của tôi sẽ đồng ý. Ngài nói, đúng, các bạn có thể thực hành 6 sự hoàn hảo đó. Những điều đó thì quan trọng. Mọi điều có một kết quả nghiệp mạnh mẽ. Và tất nhiên, các bạn nên thực hành chúng. Nhưng thật ra, nếu các bạn có 5 phút thật sự yêu thương một ai đó khác, điều đó đạt được tất cả những mục tiêu đó cùng nhau. Tất cả 6 mục tiêu. Savatha, các bạn có được tất cả 6 mục tiêu cùng nhau bằng việc có 5 hoặc 10 phút của tình yêu thương thật sự dành cho một ai đó khác. Tình yêu thương tuyệt đẹp, tình yêu đẹp, đúng chứ? Tuyệt vời không? Vậy nên, đừng quên điều đó, một khoảnh khắc trôi qua mà các bạn nghĩ rằng tất cả mọi người xung quanh các bạn là siêu tốt đẹp thì bằng với nghiệp của 6 sự hoàn hảo đó, đúng không? Hoặc cúng dường lên 1 triệu tu sĩ. Được rồi, phần tiếp theo của văn bản. Bây giờ, khi các bạn cảm thấy mọi người thật tốt đẹp, các bạn càng làm cho cảm giác đó tăng trưởng, thì các bạn càng có thể làm tăng nghiệp đó lên nhiều lần. Các bạn cảm nhận tình yêu thương tuyệt đẹp với càng nhiều người, thì tình yêu thương đó càng mạnh mẽ hơn. Nếu các bạn có thể kiểu như mở rộng nó ra với nhiều người hơn, thì nghiệp đó là các bạn sẽ trở thành Kolokyupa, Luân Vương. Đúng rồi. Luân Vương. Đúng rồi. Luân là gì? Một con tàu vũ trụ. Nó có nghĩa là vua của thế giới. Luân Vương. Nó có nghĩa là tổng thống của toàn thế giới. Nó thật là thú vị. Nếu các bạn thỉnh thoảng có những cảm giác này, rằng mọi người xung quanh các bạn đều thật tốt đẹp, và các bạn yêu thương họ, đó là một nghiệp tốt rất mạnh mẽ. Nếu các bạn có thể chỉ cần đẩy nó đi xa hơn một chút, đến với nhiều người hơn, thì nó sẽ đột nhiên được nhân lên và các bạn sẽ là vua của thế giới. Đó không phải là nhiều, 10 người nữa. Này, các bạn muốn là vua của thế giới không? Các bạn cảm nhận tình yêu thương tuyệt đẹp dành cho mọi người giống như một cặp đôi không? Các bạn có thể mở rộng điều đó tới thêm 10 người nữa không? Các bạn có thể là vua của thế giới nếu các bạn làm điều đó. Được rồi, tôi sẽ làm điều đó. Sanpa có nghĩa là vị Phạm Thiên, thế gian rất quyền năng này, người trị vì toàn bộ các cõi, các hành tinh, 1 tỷ thế giới. Đó là lý do tại sao câu thơ bên trên nói rằng các bạn có thể đi đến nơi của Phạm Thiên nếu các bạn có tình yêu thương tuyệt đẹp này. Nhưng nếu các bạn có thể mở rộng tình yêu thương tuyệt đẹp đó đến tất cả các chúng sinh, bình đẳng và mở rộng đến chính vũ trụ này, chúng ta gọi đó là Đại Phạm Thiên. Maharama có nghĩa là Phật quả. Các bạn có thể đạt được Phật quả, chỉ cần cố gắng mở rộng tình yêu thương tuyệt đẹp của các bạn, rộng hơn một chút. Được rồi. Điều đó mang chúng ta đến, chúng ta có được bao nhiêu rồi? Phải phần này không? Chúng ta đang ở bước 5 phải không? Đúng rồi, chúng ta đang ở bước số 5. Rinche Chenpo, Tâm Đại Bi, Mahakaruna. Chúng ta tiếp tục nào.
Hãy đến với bước số 5. Bước số 5 trong 7 bước nguyên nhân và kết quả để có được tầm nhìn của Bồ Tát. Đó là gì? Tâm đại bi là gì? Thunpo có nghĩa là đây là một công cụ thực sự sắc bén và hiệu quả, mà chính nó có thể giúp các bạn đạt được sự giác ngộ. Vì vậy, bây giờ chúng ta sẽ nói về tâm bi. Nói chung, sự khác biệt giữa tâm bi và những gì các bạn nói. Tốt thôi, các bạn có thể nói Jampa có nghĩa là các bạn yêu thương mọi người, các bạn cảm thấy Maitri, tâm bi, và sau đó Shinche có nghĩa là các bạn muốn giúp họ thoát khỏi đau khổ của họ. Vì thế, Jampa là các bạn muốn họ có một điều gì đó tốt đẹp, và Shinche có nghĩa là các bạn muốn họ thoát khỏi nỗi đau khổ. Chúng ta sẽ nói đến phần đó sau, nhưng có một cuộc tranh luận lớn về một số người nói Jampa đến trước. Các bạn biết đó, đầu tiên các bạn phải yêu thương một ai đó như chính con ruột của mình, và sau đó các bạn có thể muốn lấy đi nỗi đau khổ của họ. Một số người nói, không, nếu một đứa bé ngã xe đạp và bị đau, thì các bạn không nên cho nó kẹo. Trước tiên, các bạn xoa dịu chỗ đau và rồi các bạn cho nó tình yêu thương. Vì vậy, tâm bi và tình yêu thương, tâm từ. Tsongkhapa đã nói, khi Ngài Tsongkhapa vạch ra những bước để có được Bồ Đề Tâm hoặc tầm nhìn của Bồ Tát, Ngài đã nói trong Lam Rim Chenpo, trong Lam Rim tuyệt vời của Ngài. Ngài đã nói toàn bộ 7 bước để kích hoạt tâm bi của chúng ta. Tất cả 7 bước để kích hoạt tâm bi của chúng ta. Tâm bi là trung tâm của cánh quạt máy bay. Tất cả mọi thứ kích hoạt tâm bi. Tsongkhapa mô tả con đường đó. Đúng, có 7 bước, nhưng bước số 5 là bước mà mọi thứ xoay quanh nó. Ngài đã nghĩ đó là bước quan trọng nhất. Khi các bạn mô tả những bước khác theo nguyên nhân và kết quả, thì thật ra các bạn đang không nói về việc tạo ra Bồ Đề Tâm hữu hiệu, mà các bạn đang nói về tâm bi như là nguyên nhân và kết quả. Mối tương quan của tất cả 5 bước kia chính là các bước đó, hoặc là những nguyên nhân của tâm bi, hoặc những kết quả của tâm bi. Đó là lý do tại sao chúng ta gọi điều này là 5 bước nguyên nhân và kết quả. Không phải Bồ Đề Tâm là kết quả, mà mọi thứ được định nghĩa tương quan với tâm bi. Ngài đã nghĩ rằng điều đó quan trọng. Mikisante có nghĩa là Ngài đã đưa ra một cách giải thích duy nhất. Mission có nghĩa là đặc biệt hoặc duy nhất. Đó là một từ ngữ rất quan trọng trong tu viện, bởi vì mission có nghĩa là các bạn có được một ngoại lệ chính quy từ trụ trì. Các bạn không phải rửa bát đĩa, các bạn không phải làm công việc đồng án. Tôi đã có một mission cho việc đồng án bởi vì tôi là kế toán. Vì vậy, các bạn biết không, họ đã cho tôi làm việc đồng án trong một ngày. Công việc này là cưỡi một con trâu, đứng trên lưng một con trâu. Tôi đã mệt rã rời ngay trong ngày đầu tiên và họ nói, anh cứ lo công việc kế toán, anh được hưởng một mission. Anh không phải đi ra làm công việc đồng án nữa. Vì vậy, đó được gọi là mission. Ở đây, tâm bi là một mission. Tâm bi là một trường hợp đặc biệt. Tất cả mọi thứ quay xung quanh tâm bi theo Tsongkhapa. Tôi thích bức ảnh này có những đứa trẻ nhảy xuống nước. Chúng ta đã đang thảo luận đó là quốc gia nào, chúng ta vẫn chưa biết. Nhưng dường như đối với tôi, vì tâm bi, các bạn có thể nhảy vào. Bachan jump là gì? Chế, bình đẳng và hoán đổi. Bình đẳng và hoán đổi. Bình đẳng nghĩa là tất cả mọi chúng hữu tình đều có quyền hưởng hạnh phúc, có quyền bình đẳng. Hoán đổi có nghĩa là hãy đặt chính mình vào đôi giày của người khác và quan sát các bạn và xem các bạn khó khăn với những người khác thế nào.
Nó thật buồn cười, nó không có nghĩa là tôi sẽ giả vờ tôi là Paul và tôi sẽ trở nên tử tế hoặc gì đó. Nó không có nghĩa như thế, nó có nghĩa là tôi sẽ trở thành Paul và nhìn vào Gacy Michael và xem Gacy Michael gây phiền toái cho Paul nhiều như thế nào. Vì vậy, các bạn có thể thực hành sự bình đẳng. Tôi bình đẳng với các bạn. Chúng ta có quyền bình đẳng để hạnh phúc. Tại sao Gisela bảo một người khác đi mua một cái bánh sừng bò? Tại sao những người khác không thể bảo Gisela đi mua một cái bánh sừng bò? Như thế mới là quyền bình đẳng, đúng chứ? Sau đó, cảm giác thế nào khi Gisela nói, bạn đi mua cho tôi một cái bánh sừng bò, nhưng mà Gisela lại không nói, tôi sẽ đi mua cho bạn một cái bánh sừng bò nhé. Thật là bất công, thật là không bình đẳng, đúng chứ? Vì vậy, đây là hai bước trong Jamche. Nếu các bạn có thể thấu hiểu nỗi đau khổ của những người khác thì các bạn có thể hoán đổi chính mình với những người khác. Nếu các bạn có thể nhận thức được rằng một ai đó khác cảm thấy tồi tệ về việc chạy đi mua bánh sừng bò. Nếu các bạn đạt được kiểu nhận thức hay sự nhạy cảm với những cảm xúc của những người khác thì các bạn có thể hoán đổi. Vì thế, đây là một nơi tốt để nhảy vào nếu các bạn muốn thực hiện phương pháp tuyệt vời khác để đạt được Bồ Đề Tâm. Đó chính là hai bước. Hãy xem liệu các bạn có bình đẳng với những người khác không? Và rồi đặt chính mình vào đôi mắt của họ và nhìn vào các bạn. Đó là cách cổ điển thứ hai để có được Bồ Đề Tâm. Đây là một nơi tốt để nhảy vào, từ 5 bước để nhảy đến 2 bước của Ngài Santideva. Đây là một nơi tốt để nhảy. Nếu các bạn cảm thấy như có một bài thực hành thiền định đặc biệt, nó được gọi là gì? Tôi đã quên mất rồi. Hoán đổi mình với những người khác. Không phải, cái này giống như các bạn đi lên qua 8 cấp độ cõi sắc giới và sau đó các bạn đi lên đến 4 và 4, nó được gọi là Belcom. Belcom có nghĩa là các bạn không đi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Các bạn đi 1, 3, 5, 7, 6, 4 và các bạn nhảy xung quanh. Vì vậy, nếu các bạn cảm thấy thích nó và đây là Gacy Michael đang giao thêm một bài tập cho các bạn, nó không có trong văn bản. Nếu các bạn muốn trở nên hấp dẫn và các bạn muốn thử thách bản thân, hãy cố gắng nhảy qua lại giữa hai phương pháp để có được Bồ Đề Tâm. Đầu tiên là 5 bước mà chúng ta đã và đang nghiên cứu, và thứ hai là Dachen Jamche, công bằng, bình đẳng, nhận thức được rằng các bạn bình đẳng với những người khác và sau đó cố gắng nhìn xem họ nhìn thấy các bạn như thế nào. Đó được gọi là hoán đổi mình với những người khác, nhưng đó không phải là những gì các bạn nghĩ. Nó không giống như đặt mình vào đôi giày của người khác. Nó không có nghĩa như vậy. Nó có nghĩa là đặt chính mình trong cơ thể của Christina và nhìn vào Gacy Michael và nhìn xem Christina cảm thấy thế nào. Gacy Michael đang đối xử với Christina ra sao? Nhìn thấy Christina cảm nhận như thế nào khi nhìn vào Gacy Michael và nhìn xem cách ông đối xử với cô ấy ra sao? Vậy nên các bạn có thể có được một Bồ Đề Tâm theo một trong hai cách. Những gì tôi đang nói là Ngài Tsongkhapa đã nói 5 bước để có được Bồ Đề Tâm. Chúng đều xoay quanh bước số 5. Xin lỗi, 7 bước đều xoay quanh bước số 5. Tôi muốn nói thêm một điều thú vị nữa là nếu các bạn muốn, các bạn có thể nhảy từ bước 5 để đến với cách của Ngài Santideva để đạt được Bồ Đề Tâm. Hiện tại chúng ta đang nghiên cứu cách của Ngài Atisa để đạt được Bồ Đề Tâm, phải không? Được rồi, chúng ta tiếp tục nào. Nếu các bạn là một luân vương hoặc là các bạn gọi một vua địa bay là gì nhỉ? Các bạn cần chiếc đĩa bay của các bạn. Nếu các bạn là một vị Bồ Tát, các bạn cần có tâm bi. Những gì Ngài nói ở đây là nếu các bạn sắp trở thành vua của một con tàu vũ trụ, tốt hơn các bạn nên có một con tàu vũ trụ. Nếu các bạn sắp trở thành một vị Bồ Tát, tốt hơn các bạn nên có được một chút tâm bi, hoặc nếu các bạn muốn là một con người thật sự mà không phải là một tảng đá hay một cái cây, tốt hơn các bạn nên có sự sống nào đó, sự sống con người bên trong cơ thể của các bạn. Vì thế, điều Ngài đang nói là theo cách mà sự sống mang đến sinh khí cho cơ thể con người, tâm bi mang đến sinh khí cho tâm hồn con người. Được rồi.
Tuyệt vời, chúng ta đã hoàn tất lớp này và rồi chúng ta sẽ đi tiếp đến, chúng ta sẽ cùng nhau đi một chuyến đến quyển sách tuyệt vời nhất của Ngài Tsongkhapa về tính không, bởi vì ở đó có một điều gì đó sẽ giúp ích cho chúng ta với bồ đề tâm của chúng ta. Hẹn gặp các bạn trong lớp tiếp theo.